Alam mo naman yung rason kung bakit ako nagstay dito, hindi ba? Dahil gusto ko talaga malaman kung ano yung mga sekreto sa akin ni Carlos. Pero bakit ang sabi, pleasant kayo sa isa't isa? At maayos kayo nag-uusap? So, anong gusto mong palabasin? Na magkakampi ka? You tell me. Kakampi ka ba namin? O lihim na kaaway? Gagawin ko kahit ano. Makalabas lang ako dito agad. Pumasok ka sa office ni Warden. Kunin mo lahat ng cellphone na kinumpis ka niya. Kapag nagka-hearing, gusto ko, idiin mo si Moira. Di ba magkakampi kayo? Yun ang gusto kong isipin niya. Para hindi niya ako ilaglag. Kailangan makulong siya. Wala akong tiwala sa mga katulad mo. Kapag may nawala sa mga gamit ko dito, malilintikan ka sa akin. Sige po, ma'am. Napag-isipan mo na ba kung lilipat ka sa Apex? Hindi ko pa po kasi alam kung kailan po ako lilipat ng Apex eh. Hindi kita dapat pigilan kung anong gusto mo. And besides, sa inyo ang Apex. Oo nga. Tsaka, mas magkakasama tayo. Pati si Zoe at si Justin. Ma'am Giselle, hindi rin po komportable si Carlos na malaya si Dax. Pero, naiintindihan naman po niya kung bakit nangyari yung mga yun. Lynette, I'm really sorry. Pero katulad dun sinabi ko sa'yo dati, si Dax lang kasi ang makakatulong sa atin na maipakulong si Moira. Naiintindihan ko naman po, ma'am, kahit na ayoko. Pero, ma'am, gusto ko pong makausap si Dax. What for? Gusto ko pong malaman kung sino po yung tumutulong sa kanya. Pero, hindi ba nagpunta na kami ng law firm? Hindi naman siya umamin eh. Ma'am Giselle, sinaktan niya kaming dalawa ni Harry. Kaya sa tingin ko, sasabihin niya sa akin lahat ng gusto kong malaman. Para kahit man lang sa ganung paraan, makabawi siya dun sa mga kasalanan niya sa akin. Pero Lynette, are you sure you want to talk to Dax? Opo, ma'am. Pero hindi ba meron ka pang trauma sa kanya? Ma'am, gusto ko po talagang subukan. Pero what if matrigger ulit yung trauma mo? As of now, you're already doing so well, Lynette. Are you willing to risk your peace of mind and probably your life? Kailangan ko pong subukan. Gusto ko po talaga siya makausap. Please, tulungan niyo po ako, Ma'am Giselle. Ito lang. Ang daming kinumpis ka nun eh, 5. Yan lang ang kasya sa bulsa ko. Muntik pa nga akong mahuli. Nag-abot pa kami ni Warden. Ang dami mong sinasabi. Oh, hawakan mo nga. Pero, gusto kita. Kasi, hindi mo ako kinamta kay Warden. Ayos yan. Ayos. Gusto ko yan. Paano niyo nalaman? Marami akong mga mata. Ako ba? Saka ito, itong mga cellphone na to, mga pag-aari ito ng mga nakabilanggo dito. Tatanga-tanga eh. Kaya nakumpis ka. Oh, matutubos ko sa kanila ngayon to. Patutubos? Kala ko sabi niyo hindi niyo kailangan ng pera. Alam mo, hindi lang basta pera yun. Ha? Gusto ko magkaroon sila sa akin ng utang na loob para makontrol ko sila, mahawakan ko sila. Ganun. Ninang, sandali. Nagawa ko na yung utos niyo. Paano naman ako? Ano bang ipagagawa mo, inaanak? Gusto kong patayin mo ang star witness sa kaso ko. Hello po, Ma'am Giselle. Hello, Sir Mark. Kailangan po namin makausap si Omar Dacanay. Can you please schedule a meeting with him tomorrow? Ma'am, pwede ko po ba malaman kung sino po yung kasama ninyo? Si Dr. Tanyag po ba? Hindi po. Ako lang pala. Meron kasi ako mga bagay na gusto kong linawin sa kanya.
Ma'am, meron po tayong protocol na kailangan sundin. Kakausapin ko po muna si Dakanay at babalikan ko po kayo kapag papayag po siya. Sige po, sir. Maraming salamat po. Sige po. Lynette, bakit mo sinabing ako lang? Akala ko ba gusto mo siyang makausap? Eh, ma'am, kasi kilala po ako ni Dax. Eh, sigurado ako kapag malaman niya na magkasama tayong dalawa, hindi yung magpapakita sa inyo. Yes, boss. Sige, boss. Sabihin ko po. Dakanay, may gusto mong ipagkita sa'yo bukas. Giselle Tanyag daw. Oh, si madam. Oh, bakit daw? Di ko alam. Okay ba sa'yo? Oo naman. Basta si Giselle Tanyag lang, ah. Yun lang ba? Madali lang yan. Nasa witness welfare assistance yung traidor na yan. Make sure na talagang mabura na siya sa Pilipinas. Teka, kaya mo ba talaga? Huwag ka naman sumabit ka pa. Oy. Hindi amateur ang kausap mo, ha? Ha? Sana yung tao ko sa mga ganyan? Ilang witness na ang pinapatay ko. O sige, salamat, Ninang. Ay! Saka mo na. Ano ho? Kala ko ba sabi niyo hindi niyo kailangan ng pera? Kung ayaw mo, wag na. Hindi Yun na ho. pala yung... Ito na ho. Dami mong arte. Ibigay ka rin pala eh. O, sige na. Ayos na. Hoy, magmano ka kanina? Bilis! Yan! Sige na. Makapag na pala, Nina nga. Ayos na. Siyempre. Hello, Ma'am Giselle. Nakausap na po namin si Omar Dakanay at papayag na po siya makipag-usap sa inyo. Oh, that's good. Thank you, Sir Mark. Iti-text ko po sa inyo kung saan po kayo magkikita bukas. Kailangan po kasi sa ligtas na lugar po kayo magkita. Sige po. Salamat po. Lynette, tumawag na si Sir Mark. Umayag na daw na makipagkita si Doc sa atin. Talaga po? Ma'am, marami pong salamat. Kaso lang, hindi ako siguradong masasamahan kita bukas. There are a lot of issues I have to address sa Cebu. So I'm really not sure. Okay lang. Alam ko na. Tawagan ko si Annalyn para siguradong may kasama ka. Ay, ma'am, huwag po si Annalyn. Why not? Bata pa, doktor na. Nasa East Ridge pala siya ngayon. Annalyn! Oh, pre. Ikaw nang bahala dyan sa doktor natin, ha? Kasi po, ma'am, kriminal pa rin po si Dax. Baka mamaya ko anong gawin niya kay Annalyn eh. Tsaka, ma'am, kung pwede po sana, huwag niyo na lang po ito sabihin kay Annalyn. Okay. May hanapin lang ako, ha? Sorry po. Dok Annalyn? Kilala niyo po ako? Oo naman. Di ba ikaw yung young genius na anak ni Ma'am Lynette? Kilala niyo po yung nanay ko? Sino po ba kayo? What about Carlos? Baka pwede ka niyang samahan. Ay, ma'am, wag po si Carlos. Sigurado po na hindi niya ako papayagan na makipagkita kay Dax. Sinong pwede mo makasama? Alam ko na. Tawagan ko si Obeng. Ma'am, wag na po. Kaya ko po mag-isa. Ako na lang po. Kaya ko po. Paano ba to? Sige. Titingnan ko kung mamumove ko yung schedule ko. Balitaan kita. Okay? Kasi hindi ka pwede mag-isa. Sige po, ma'am. Salamat po. Hindi niya ako kilala. Actually, fan mo ako. Kaya medyo nag-research tungkol sa'yo. Pasensya ka na, ha? Sige. Dok,
baka pwedeng magtanong na rin sa'yo. Ano po yun? Nakita mo ba si Doc Zoe? Kilala niyo rin po si Zoe? Sorry po pero nakita na po ba tayo? Hindi kasi po kita makilala kasi nakamaske eh. Pero parang pamilyar ka po. Hindi. Sige. Anak, Tay, anong tinitingnan mo dyan? May kausap ka ba? may lalaki po kanina eh. Kilala po ako. Fan ko daw po. Nax, iba na talaga yung anak ko. May fan na. Pero Tay, kilala niya po si Nanay at si Zoe. Anak, ilang beses na din naman sila lumabas sa balita. Lalo na lang yung nanay mo. Pero Tay, parang pamilyar po yung lalaki kanina eh. Tay, kinakabahan po ako. Hindi po kaya tao po siya ni Ma'am Moira? Anak, alam ko na nasanay tayo na laging kinakabahan dahil kay Moira. Pero nakakulong na siya. Wala na siyang magagawa. Kaya relax ka lang, okay? Gusto mo? Mag-coffee tayo? Tapos asikasuhin natin yung transfer mo. Sige po, Tay. Tapos, bisitahin po natin si Lolo mamaya. Matutuwa siya. Alam mo, anak, masaya ako na babalik ka na sa Apex. Perfect ang timing mo dahil okay na kayo ni Zoe. At wala na si Moira na manggugulo sa'yo. Ano, tara na? Sige po, Tay. Dok Zoe! Dok mo! May flowers ka! What? Kanina galing? Malaysia. Malaysia? Sa ibang bansa pa? Hindi to. Malaysia. Malay. Malaysia. Gets mo? Malaysia. Eh, dun sa ERP na dali. Walang nakalagay. Pero may card. Ay, tingnan na galing. Dali. Pwede ba? Uy, so kanino nga daw galing, Zoe? Hindi ko alam. Walang nakalagay eh. Uy, Zoe, may bago kang manliligaw, no? Hello? Anong meron dito? Is this from you? Don't tell me gusto mo ulit makipag-date. Zoe, I'm sorry, pero hindi sa akin galing yan. Bakit, Zoe? Ayaw mo ba? Bigay mo lang sa akin. Pwede kong bigay kay Justin yan. Eh, baka naman binigay sa'yo to comfort you, di ba? Bakit naman ako kailangan i-comfort? Eh, baka naman kasi naaawa sa'yo, Doc. Kasi nga, di ba, hindi naman na-approve yung baby. Hindi totoo yan. Wala pang desisyon na lumalabas. Dok, okay lang kahit wag mo nang i-deny. Iba kasi yung sabi ng sources natin. Well, sabihin mo dyan sa source mo, sa kanya na tong bulaklak na to. Dahil hindi ko naman kailangan to. Dahil mabaho na nga, cheap pa. Ate, pabili ng toothpaste. Aray ko! Ano ba? Wag Kaya ka? Kinakalaban mo talaga ako? Ano sinasabi mo? Nananahimik ako rito. Sinungaling? Nakita ko kausap mo si Nino. Binigyan mo ng pera. You want me dead? Hindi ikaw pinag-uusapan namin, Madam Lotus. Alam mo, Tanya, mahaba pa ang buhay ko. But your life ends tonight. Bawiin mo ang pinutos mo kanina dahil kung hindi ikaw ang babawian ko ng buhay.
ka ba? Kakampihan mo itong babaeng ito? Madam, hindi. Yak! Pero madam, maniwala po kayo sa akin. Iandakot lang nito sa inyo. Believe me, I would never want to hurt you. Ma'am, maniwala po kayo sa kanya. Talaga? Totoo yung sinasabi mo? Madam naman, hindi naman ako magsisinungaling sa inyo. Promise po. Takanay, sandali lang. May kailangan lang akong tawagan. Zoe, Who are you? grabe ka naman, Doc. Kinalimutan mo na agad yung poging katulad ko. Dax? Pwede ba? Umalis ka nga! Ang sungit mo naman, Doc. Tinapo mo na nga yung bulaklak na bigay ko sa'yo eh. Tapos paalisin mo pa ako. Sa'yo galing yun? Pwede ba? Huwag mo nga akong bigyan ng bulaklak. Don't give me anything at all! Yan, gusto ko. Palaban. Tara, mag-date tayo. Palaban ah. Baka nakakalimutan mo. May utang ka pa sa akin. May alam ako tungkol sa'yo. Eh ano naman? Sabihin mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Alam mo, dapat nga ikaw ang matakot. Because I am my mother's daughter. Kaya din kitang ipatumba. Bago mo ko ipatumba, ipakukulong muna kita. Mildred, pag ako trinidor mo, hindi ako magdadalawang isip na dukutin yung mga mata mo. Kayo din. Mildred, salamat ha. Gaga, may bayad yun. Lintik ka eh, papahamak mo pa ako eh. Huwag kang mag-alala. Pag ako nakalabas dito, ako nang bahala sa'yo. Siguradong sigurado kang makakalaya ka. Oo, sigurado ko. Dahil yung witness na yun ang tanging alas lang nila sa kaso laban sa akin. Eh kapag nawala siya, makakalaya na ako rito. Babalikan ko silang lahat. Banda sila. Sige na, matutulog na kami. Ikaw, mag-ingat ka ha. Sige na. Tama na yung chismis. Tulog na. Tulog. Zoe, ano nangyari dito? May problema ba? Wala. He's leaving. Hoy! Kanina pa kita hinahanap kung saan ka nagpupunta. Ako na! Kasi niya nakakad. Oo nga, bakit nga? Hi, Justine. Good evening. Good evening. Puto. Ma'am Justine, may hinahanap pa po kayo? Evan, Karen.
Di ba kayo naman yung mga numero unong chismosa dito sa hospital? Oo, ouch naman. Pero may boyfriend ba si Zoe? Parang wala. Lalo na sa ugaling mo. Oo nga, alam ko rin wala po siyang jowa eh. Pero di ba kanina may nagbigay sa kanya ng flowers? Oh, akala pa nga niya si Doc Luke, di ba, Doc? Justin, do you want flowers? Teka, kukunin ko lang. God, nakakaya talaga yun. So she's seeing someone. Baka yung lalaking kausap niya kanina. Pero hindi, mukha sila magkaaway eh. Ma'am Justine, ano po yun? Wala. Chismosa mo. Tanong-tanong ka. Oo nga po, chismoso nga po. Chismoso ka pala eh. Siya yung una nagtanong, di ba? Oh, nasaan na si Justin? Wala! Chismoso po. Ito talaga. Kaya hindi dinuguan. Hello, Ma'am Giselle. Papunta na po ako sa office ninyo maya-maya. Sabay na po tayo pumunta sa restaurant. Lynette, I'm sorry. Hindi kita nasabihan na agad. Pero natuloy ako sa Cebu eh. Ang dami ko pang mga issues na kailangan na asikasuhin ngayon. Do you mind if we move yung meeting natin kay Doc sa ibang araw na lang? Ay, Ma'am Giselle, wag na po. Ako na lang po mag-isang pupunta. Pero Lynette, wala kang kasama. Huwag kang magpunta mag-isa. Ma'am Giselle, wala naman pong mangyayari sa akin. Tsaka, meron naman pong kasamang police escort si Dax. Paano kung bumalik yung trauma mo? Ma'am Giselle, kaya ko po. Huwag po kayong mag-alala sa akin. Naku, nag-aalala ako. Alam mo, tawagan ko na lang kaya si Ubeng para may kasama ka. Ma'am Giselle, wag na po. Wag niyo pong tatawagan si RJ. Okay lang po ako. Mag-concentrate na lang po kayo dyan. Ako na pong bahala. Ingat ka. Sige po, ma'am. Salamat po. Inang, nandito na ako. Bata, kapag hindi patay, walang bayad. Kailan ba ako sumablay? Kung hindi ka mapapursahan ng batas, kahit dito man lang, makaganti ako sa lahat ng mga kasalanan mo sa akin. He is a ticking time bomb. Alam mo ang dapat natin gawin? I-eliminate siya bago tayo pa ang ma-eliminate niya. Zoe, darling, huwag mo nang problemahin yan si Dax. Dahil hindi pa tapos ang araw, mawawala na yan sa mundo. At kapag sinuwerte tayo, pati na rin sina Annalyn at Lynette. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn làm đồ trang trí từ tấm bìa cát tông và những tờ giấy màu thủ công. Và ý tưởng của mình ngày hôm nay đó là sẽ hướng dẫn các bạn làm những đồ trang trí Tết. Và sau đây mời các bạn cùng mình bước vào video chi tiết. Và hôm nay thì mình sẽ sử dụng một khung hình tròn được mình cắt từ những cái phần tờ giấy màu tấm bìa cát tông như thế này. Và đây sẽ là phần khung hình tròn của mình sẽ được cắt với chiều đường kính đó là 20 cm. Sau khi mà mình đã vừa cắt được phần tấm bìa cát tông của mình với kích thước đó là 20 cm rồi thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ sử dụng một tờ giấy màu trắng như thế này kết hợp để chúng ta có thể tạo ra được một cái lớp nền cho phần tấm bìa nhé. Thì bây giờ mình sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện xong thì mình sẽ lần lượt cho một lớp keo của mình lên và mình sẽ gắn cố định được phần bông hoa này, phần tấm bìa cát tông này lại. Sau khi mà mình đã vừa cắt xong được phần tấm bìa cát tông rồi thì mình đã vừa hoàn thiện xong được cái lớp nền, thì mình sẽ cắt cái phần viền xung quanh cái lớp nền này để cho các bạn được quan sát nhé. Các bạn sẽ cắt những cái phần viền của mình theo cái phần đường tròn như thế này và lần lượt tương tự như vậy. Thì sau khi mà mình đã dần dần cắt và tạo ra được những cái đường tròn như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ lật ngược lại và mình đã tạo ra được một lớp nền cho tấm bìa cát tông. Sau khi đã tạo ra được một lớp nền cho tấm bìa cát tông rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm những đồ trang trí lên bên trên. Ở đây thì mình sẽ sử dụng một tờ giấy có kích thước đó là 10 x với lại 21 cm như thế này. Đầu tiên thì mình sẽ gập đôi tờ giấy này của mình lại. Sau khi mình đã vừa gập đôi xong thì mình sẽ tiếp tục gập đôi thêm nhiều lần như thế này nữa để chúng ta có thể tạo ra được những cái phần tờ giấy có gam màu hồng của mình. Sau khi mà mình đã vừa tạo ra được phần tờ giấy có gam màu hồng của mình lại như thế này thì bây giờ mình sẽ lần lượt gập nhỏ thêm một lần nữa cái phần tờ giấy của mình để chúng ta có thể tạo ra được một cái phần cánh
quạt của mình nha các bạn. Lần lượt tương tự thì sau khi mà mình đã dần dần tạo ra được cái phần hình cánh quạt của mình lại với nhau như thế này rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra được một cái phần cánh quạt với những cái đường gập nhỏ của mình nhá. Lần lượt tương tự như vậy thì sau khi mà mình đã dần dần tạo ra được cái phần hình cánh quạt nhỏ của mình lại với nhau như thế này, thì bây giờ mình sẽ tiếp tục cho những cái phần mình sẽ tiếp tục sử dụng tiếp những cái phần nếp gập của mình và tạo ra được một cái hình cánh quạt. Sau đó thì mình sẽ gập đôi lại và cho keo lên để gắn cố định được cái phần hình cánh quạt của mình nha các bạn. Lần lượt tương tự như vậy thì sau khi mà mình đã dần dần tạo ra được cái phần hình cánh quạt của mình lại với nhau như thế này rồi, thì bây giờ mình sẽ gập đôi lại và tạo ra được cái hình cánh quạt của mình ở phía bên trong như thế này. Bây giờ thì mình sẽ cho một lớp keo của mình lên, sau đó thì mình sẽ gắn cố định được phần cánh quạt của mình lại với nhau như thế này. Sau khi mà mình đã vừa gắn được phần hình cánh quạt của mình lại với nhau thì bây giờ mình cũng sẽ tiếp tục gập cái phần tờ giấy này của mình ở phía bên trong. Sau khi mà mình đã vừa gập tờ giấy này của mình ở phía bên trong rồi thì bây giờ mình sẽ gắn cố định được phần khung hình này lại. Sau khi mà mình đã vừa gắn cố định được phần khung hình của mình lại với nhau như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng một tờ giấy có gam màu đỏ của mình với kích thước là 7 x với lại 30 cm như thế này. Sau khi mà mình đã vừa chuẩn bị xong thì bây giờ mình sẽ tiến hành lần lượt gập đôi lại những cái phần cánh tờ giấy màu đỏ này của mình. Sau đó thì mình sẽ cắt những cái tua lên bên trên tờ giấy có gam màu đỏ của mình để chúng ta tạo ra được một cái tua và gắn trực tiếp những cái tua này lên bên trên phần hình cánh quạt. Và mình sẽ lần ngược lại và tiếp tục mình sẽ mở tờ giấy của mình ra, sau đó thì mình sẽ cắt ở phần bên trong như thế này. Sau khi mà mình đã vừa cắt xong thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ sử dụng ở đây đó là một cái phần sợi dây sẽ được mình sử dụng để chúng ta có thể tạo ra được cái phần tua cho đồ trang trí của mình nha các bạn. Và đây sẽ là phần sợi dây dù sẽ được mình sử dụng để chúng ta có thể tạo ra được cái phần tua này. Và mình sẽ mở tờ giấy này của mình ra. Sau khi mình đã vừa mở tờ giấy này của mình ra như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ cho một lớp keo của mình lên. Sau đó thì mình sẽ gắn cố định được phần sợi dây này lên bên trên như thế này. Sau khi mình đã vừa quấn và tạo ra được cái phần sợi dây của mình như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ tiếp tục quấn cho đến hết phần tờ giấy có gam màu đỏ của mình để chúng ta có thể tạo ra được một cái phần sợi dây như thế này, một cái phần tua như thế này nhá. Và lần lượt tương tự như vậy thì bây giờ mình sẽ tiếp tục quấn cho đến hết. Sau khi mà mình đã vừa quấn